Mr. Vu Quan, thank you very much for giving us this opportunity to speak to you here on Digital Narratives of Asia. Well, let's start with a very short introduction about yourself. You've come a long way, in your illustrious career. You were the Deputy Prime Minister for Vietnam International Trade, as well as with the Foreign Ministry. But take us back to when you were younger, right? When you were 10 years old, you joined Viet Minh, right? And at, 14 years old that you went to China and you were training there, and you also went to Russia. So what was it that made you decide to join Viet Minh at 10 years old? Yeah. Thực ra thì có hai nhân tố. Một cái nhân tố là hoàn cảnh khách quan. Cái nhân tố thứ hai là những cái cố gắng bản thân. Trước hết tôi nói về hoàn cảnh khách quan là bạn rất là biết là Việt Nam trong những năm 40 và 50 thế kỷ trước ấy, thì phải tiến hành cuộc kháng chiến để chống thực dân Pháp. Để chúng tôi thì cả dân tộc chúng tôi đứng lên để tiến hành cái cuộc kháng chiến đó. Và ông bố tôi cũng tham gia lực lượng vũ trang của Việt Nam và đã phải rút lên trên núi rừng của Việt Bắc, ở phía Bắc Việt Nam. Và tôi đi theo ông bố lên đó. Và chúng tôi lúc đó còn rất nhỏ thế này đó, thì được sử dụng vào cái việc là làm liên lạc cho các đơn vị của quân đội. Vì lúc bây giờ không có điện thoại, không có điện tín, không có gì cả, chỉ do cái đôi chân của con người thôi. Thế những cái cháu nhỏ thì nó thuận lợi là nó nhỏ, nó đi dễ, thành thử ra là làm những cái liên lạc cho quân đội. Thế nhưng mà sau một thời gian ấy, thì Chủ tịch Hồ Chí Minh của chúng tôi đó mới quyết định là phải tập hợp các cháu nhỏ đó vào một cái trường để mà dạy học. Đấy, gọi là trường thiếu sĩ quân. Nên là chúng tôi được đưa vào đấy và từ đó sang Trung Quốc. Rồi sau đó được cử sang Liên Xô học tập để mà chuẩn bị sau hội nghị Geneva thì sẽ phục vụ để xây dựng lại miền Bắc. Thế thì đang học tiếng Nga đó thì tôi được lấy ra đại sứ quán làm việc, và từ đó thì bước vào cái ngành ngoại giao khi mình còn có 18, 19 tuổi thôi. Thì đấy là cái số phận nó đặt mình vào cái công việc như vậy. Nhưng mà có cái nhân tố thứ hai là cái cố gắng bản thân. Là vì khi được giao việc còn rất trẻ, chưa biết gì nhiều, thì được giao bất kỳ việc gì tôi cũng nhận làm việc đó một cách nó rất là tích cực, rất là nỗ lực và học tập qua những công việc đó. Từ những cái công việc làm lễ tân, làm công tác phiên dịch, rồi làm những công tác quản trị. Tất cả những cái nghề của ngoại giao là tôi trải qua cả. Và nó giúp cho mình trong quá trình đó, giúp cho mình hiểu biết thêm và ngày càng có nhiều kinh nghiệm. Và từ đó thì mình tiến bộ dần. Nhưng cũng phải nói ngay với bạn này, không phải là cái career của tôi đó, cái bước đường danh vọng của tôi nó thuận lợi đâu. Mà qua cũng rất nhiều thử thách. Thì chính những cái thử thách nó giúp mình trưởng thành. Đấy là hai cái nhân tố nó tạo nên cái số phận của tôi, tức là có cái hoàn cảnh khách quan nhưng mà đồng thời cũng có những cái cố gắng bản thân. Thì đấy là cái bài học tôi rút ra sau cuộc đời. So you mentioned that the career for us on the outside, when we look at it, it's like, whoa, everything was plain sailing from 10 years old, like everything is clockwork. But you mentioned that it's not always so easy, right? There were many challenges that you faced. What were some of them that were significant to you, some of these challenges in your diplomatic career? Thì mỗi việc ở trong ngành ngoại giao đối với tôi đều là thách thức. Tại vì cái gì nó cũng mới cả. Vì khi đi học thì tôi chỉ học tiếng Nga thôi, chứ có học gì ngoại giao đâu. Nhưng mà khi lấy ra làm việc thì được giao bất kỳ việc gì của ngoại giao mà mình chưa biết gì cả, mình chưa hiểu biết gì cả. Thành ra đó một việc nhỏ của công tác ngoại giao cũng là khó với tôi, cũng là thách thức. Ví dụ khi được lấy ra đại sứ quán Việt Nam ở Moscow đó làm việc ấy, thì tôi phải nghe điện thoại. Nhưng mà tiếng Nga của tôi rất là kém vì có học có 9 tháng thôi mà. Thì mỗi khi cái tiếng chuông nó rung lên đó thì rất là sợ. Tại vì sợ mình nghe không hiểu. Thì rồi báo cáo nó sai lệch thì rất nguy hiểm. Đấy thì tôi nói một chuyện nhỏ thế thôi để thấy là cái thách thức là nó từng việc nhỏ một. Thế nhưng mà qua những cái thách thức đó rồi mình trưởng thành dần lên. Thì đấy là một cái con đường dài nhưng mà nó rất là vững chắc. Tại vì qua kinh nghiệm thực tế nó dạy cho mình rất nhiều điều. Và có thể nói là cả đời tôi là đầy những thách thức. Mỗi bước đi là một thách thức.
Vì khi lên làm lãnh đạo rồi phải đi đàm phán chẳng hạn thì rất là đàm phán những lĩnh vực là tôi không có hiểu biết gì nhiều. Thế do đó nên là rất là khó khăn. Thế hay là đang làm ngoại giao sang làm thương mại là một cái lĩnh vực tôi hoàn toàn không hiểu biết gì. Thì đấy cũng là những cái thách thức, đấy là về sau này. Okay, in the foreign service, right, you're one of the main architects who brought about normalization in relations with China. You also, led Vietnam into ASEAN. And you mentioned earlier that there were challenges, a lot of challenges that you faced in this international relations. What were some that stood out for you? And, what do you think were the principles that guided you in these breakthroughs? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần phải trở lại những năm 80 của thế kỷ trước. Thì trong những năm 80 đó, thì Việt Nam đứng trước mấy cái thách thức. Thách thức thứ nhất là bị bao vây cô lập với thế giới bên ngoài. Đặc biệt là các nước xung quanh là Trung Quốc, các nước Đông Nam Á đều là theo đuổi cái chính sách cô lập Việt Nam cả. Tôi chưa kể những nước bên ngoài nữa. Cái thách thức thứ hai đó là nền kinh tế chúng tôi một phần do cái chính sách bao vây đó thì suy sụp. Cái lạm phát ở Việt Nam rất là nghiêm trọng. Thí dụ năm 1986 chẳng hạn đó, thì cái CPI đó, tức là cái chỉ số giá cả đó, nó tăng lên gần 1000% một năm. Lúc bây giờ chính xác là 784% trong một năm. Cái thứ ba là những nước tài trợ chủ yếu của chúng tôi lúc bây giờ đó, tức là Liên Xô và các nước Đông Âu đó, thì bắt đầu rơi vào khủng hoảng. Cái viện trợ giảm dần và đi đến cái chỗ là kết thúc. Thế nên đấy là ba cái thách thức khách quan. Thì ba thách thức đó đặt ra chúng tôi nhiệm vụ là phải làm sao mà thoát ra khỏi cái tình trạng đó, chứ nếu không thì rất nguy hiểm. Thế thì cái tình hình đó tất nhiên là chúng tôi phải xem là nguyên nhân nó ở đâu mà mình lại khó khăn thế. Thế thì về nguyên nhân kinh tế đó, thì do chúng tôi theo đuổi cái chính sách gọi là kế hoạch hóa tập trung quá lâu. Do đó nên cái người lao động không có động lực làm việc. Thế thì chúng tôi phải thoát ra khỏi tình hình đó, phải thay đổi cái thể chế kinh tế đó. Và đi liền với cái đổi mới thể chế đó thì phải làm sao mà thoát ra khỏi cái bao vây cô lập và phải hội nhập với quốc tế. Thế thì đấy là cái lợi ích của chúng tôi lúc đó là như vậy. Thế nhưng mà làm thế nào để làm được cái việc đó thì phải nói rằng thì là chúng tôi đã tranh luận nhau rất nhiều, rất là căng thẳng. Rồi cuối cùng đến năm 86 mới đi đến quyết định là phải thôi bỏ cái chính sách kế hoạch hóa tập trung đi. Còn về bên ngoài đó thì rút quân ra khỏi Campuchia để cho công việc Campuchia tự giải quyết và bình thường hóa quan hệ với các nước ở trên thế giới, trước hết là những nước xung quanh. Cụ thể là với các nước Đông Nam Á và Trung Quốc là cái việc đầu tiên chúng tôi làm. Sau đó chúng tôi bình thường hóa quan hệ. Cái vòng thứ hai là với các nước ở châu Á Thái Bình Dương. Rồi cái vòng thứ ba là với châu Âu và vòng thứ tư là với Mỹ. Thì đấy chúng tôi gỡ dần ra thì bình thường hóa lại. Thì tất cả những công việc đó bây giờ nói thì dễ, nhưng mà lúc đó làm rất khó. Khó là ở hai lý do. Một cái lý do là nội bộ chúng tôi nhận thức về những vấn đề đó cũng phải trải qua cái tranh luận cũng rất là gay go, và bên ngoài thì cũng phải làm thế nào để mà tiếp cận được với các nước đó và họ có thể họ hưởng ứng những sáng kiến của chúng tôi về bình thường hóa quan hệ. I need to get you to share with me something personal. Okay, so you talked about at a structural level as a country, the kind of challenges that leaders who are working with you, felt you need to reach out, you need to normalize relations. But you were trained in the system as well, right? What do you think are your personal qualities that helped you negotiate, help you reach out to so many different kinds of countries out there, because they all have their own system, right? So you want to normalize relations within Asia, with Soviet Union as well, also with in Europe, right, and America. So they're all different,
And you, as someone representing Vietnam, how did you personally have to overcome that? What were the thought process like? What was it for you? What carried you through? Yeah. Cái việc đầu tiên ấy, là phải thắng mình ấy, đấy là cái khó nhất. Thế thì muốn thắng mình ấy, thì lúc đó chúng tôi cá nhân ấy, tôi nói cá nhân tôi đó, là trước hết phải nhìn vào cái lợi ích quốc gia của mình nó là cái gì cái đã. Để xem cái lợi ích của đất nước Việt Nam này nó cả là cái gì, thì mình phải làm tất cả những cái gì có lợi cho Việt Nam. Thế thì mình phải lấy cái đó làm động lực để mà thay đổi. Cái thứ hai là mình cũng phải nhìn thế giới dưới con mắt nó thực tế hơn, xem lợi ích của họ là cái gì. Tiếng phương Đông thì có cái câu là biết mình biết người đó, thì phải biết mình là cần cái gì và biết người ta cần cái gì. Thì nếu mà nhìn nhận như thế thì mới giải quyết được. Đấy là cái feeling của tôi đó, cá nhân đấy, là nó như thế. Nhưng mà làm cái việc đó cũng không dễ đâu, là vì mình nghĩ về thế giới nó thế, nhưng mà không phải mọi người đều chia sẻ với mình. Thế thì mình phải làm sao mà thuyết phục được người ta cũng đồng tình. Ví dụ làm sao bình thường hóa quan hệ với Trung Quốc, bình thường hóa quan hệ với ASEAN, bình thường hóa mà ASEAN là một số nước là tiến hành chiến tranh Việt Nam, tham gia chiến tranh Việt Nam. Thế thì làm sao mà có thể thuyết phục người khác cũng đồng ý với mình. Thì cái đó cũng là một quá trình không đơn giản. Nhưng mà mỗi một việc đều là có những cái phải thay đổi mình, nhìn nhận lại thế giới và thuyết phục người khác. Đấy là 3 việc phải làm. Thay đổi cái đầu mình này, rồi thay đổi cái mắt mình nhìn thế giới này, và cái thứ ba là cái thay đổi cái thuyết phục người khác. So there are a couple of you mentioned different levels that you yourself had to overcome. The mindset change, the way you think and view the other countries, right? Yeah. Then you have to figure out what are they thinking. Yeah. Try and put yourself in their shoes. And even after you have done that, you have to convince your own people, and you also have to convince the other party, the other country, the other ASEAN countries or America or China to see things that Vietnam's changed. Vietnam's not what it was, that you guys are also changing, right? So let's talk about, there's so many layers I need to ask you, but let's talk about ASEAN. ASEAN's turning 50. It's come a long way, and Vietnam's kind of a long way with ASEAN. During the early years, when all these things were happening, and you had to convince your ASEAN partners that Vietnam's in it for the long haul too. We are part of the region and we want to change. Who do you remember, or which countries were easier for you to work with, or that you found a closer relation with? Were there things like that you could feel? Because when we interviewed some of the other ASEAN leaders, they talked about a close like brotherhood. Among ASEAN leaders, the older ones, right, who started out. Did you feel that kind of brotherhood, or was it hard for you to try and get in to that close circle? Không phải là chị là người Singapore, mà tôi nói rằng thì là cái mà tôi ấn tượng nhất là quan hệ với Singapore. Là vì trong cái thời gian mà Việt Nam bị bao vây cô lập ấy, thì Singapore là cái nước mà phê phán Việt Nam gay gắt nhất ở các diễn đàn quốc tế, kể cả Liên Hiệp Quốc. Tôi nhớ rất rõ là ông Tomiko đấy, là một cái nhà ngoại giao rất là giỏi của Singapore. Do đó ông phê phán Việt Nam rất giỏi ở Liên Hiệp Quốc. Nhưng mà về sau dần dần tôi mới thấy rằng Singapore là những người rất là thực tế, và họ thay đổi rất nhanh, và họ có một cái thái độ rất là xin lỗi dùng cái từ là thực tế đấy. Thế thì tôi có may mắn là được bồi đồng ông Lý Quang Diệu khi ông ấy sang thăm Việt Nam, cùng đi với ông ở trên máy bay, cùng đi với ông ở trên ô tô, cùng ở một khách sạn, cùng ăn uống. Mấy lần ông sang Việt Nam tôi đều được giao cái nhiệm vụ đó. Và qua những cái cuộc tiếp xúc đó tôi hiểu rõ cái bản sắc của người Singapore. Và mà các bạn Singapore thì luôn luôn là có rất nhiều sáng kiến ở trong ASEAN. Thành thử ra là chúng tôi làm việc với Singapore tương đối dễ.
tương đối dễ. Thế còn tôi nói như vậy không có nghĩa rằng thì khó khăn quá gì với các nước khác đâu. Là vì cái lợi ích của các nước ASEAN lúc bây giờ đã thành viên cũ với Việt Nam nó có nhiều điểm song trùng. Thành ra khi lợi ích nó gặp nhau ấy, thì làm việc tương đối dễ. Nhưng mà cái lúc đầu thì bỡ ngỡ lắm. Lúc đầu thì phải nói là rất bỡ ngỡ vì thù địch nhau rất là lâu. Bây giờ gặp nhau thế nào? Rồi luật lệ của hai bên rất khác nhau. Tôi kể câu chuyện là khi mà chúng tôi gia nhập ASEAN năm 95 ấy, thì phải làm thủ tục. Thế thì tôi phải ngồi với som leader của các nước ASEAN để bàn cái thủ tục. Thì các bạn ấy bảo là Việt Nam phải ký cái TAC, tức là cái hiệp ước hữu nghị hợp tác của ASEAN. Thì tôi bảo không có vấn đề gì, vì đấy là cái hiệp ước chúng tôi đã nghiên cứu rồi và dễ hiểu, là vì về chính trị. Nhưng mà đồng thời các bạn ấy đòi Việt Nam phải ký CEPT. Tôi mới hỏi CEPT là gì? Thế các bạn rất ngạc nhiên, bảo Việt Nam gia nhập ASEAN mà không biết CEPT là gì à? Thế tôi bảo không, tôi không biết thật. Thế nhưng rồi sau đó chính các bạn Singapore lại giúp chúng tôi hiểu thế nào là CEPT. Tôi dẫn đầu một cái đoàn Việt Nam sang Singapore trước, rồi sau đó đi các nước khác. Thì các bạn Singapore đã gọi là huấn luyện cho chúng tôi tất cả những cái luật lệ của ASEAN, trong đó có CEPT. Thì phải nói rằng thì là cái quá trình vào ASEAN nó tương đối dễ dàng, là cái cơ bản là lợi ích gặp nhau, nhưng mà cũng có cái thuận là cũng gặp những cái người bạn mà có thiện chí giúp đỡ chúng tôi rất nhiều. ASEAN has come a long way, and Vietnam too, has come a long way in ASEAN. What do you think are your key insights on workings with the other ASEAN partners that is important for the younger leaders to know today? Given your vast experience from the very beginning, where there was resistance, and to periods of time when there's cooperation, and even now, I mean, we have good and bad times. ASEAN is a peculiar organization. We're strong. ASEAN is strong as an organization, yet at the same time, it seems to be moving slowly, right? Yeah. What would you say to younger leaders as we look ahead to ASEAN in the next 50 years, even right now, where every country is still focused on national interest, but also knowing that there's a need for the grouping to stay together. There are a lot of threats, and there are also a lot of opportunities. What would your message be? What kind of lessons do you think you need to share with the younger leaders from your years, leading Vietnam? Thực ra là giữa các quốc gia, cụ thể là giữa các nước ASEAN ấy, thì luôn luôn nó có cái điểm chung và điểm khác biệt. Người ta có cái thiên hướng là tụ nhau lại vì những cái lợi ích chung. Tôi nói ví dụ như là ASEAN là có cái lợi ích là tụ nhau lại để mà làm sao giữ cho cái khu vực này nó ổn định, làm sao cho vai trò của các nước ASEAN trên thế giới được nể trọng. Nhưng mà mỗi một nước thành viên lại có những cái lợi ích riêng. Thì luôn luôn tôi muốn là có một cái message là luôn luôn phải hiểu cái chung và cái riêng, và kết hợp được hài hòa giữa cái lợi ích chung và lợi ích riêng, thì cái tổ chức nó mới bền vững. Tôi nói ví dụ như EU hiện nay cũng đang đứng trước những cái thách thức, và những thách thức ấy nó thể hiện là giữa cái chung và cái lợi ích riêng ấy, lợi ích chung và lợi ích riêng không phối hợp được. Thành ra khi mà lợi ích riêng nó thắng thế đó thì nó sẽ làm tan rã cái tổ chức. Nhưng mà nếu giữ được cái lợi ích riêng nó hài hòa với cái chung ấy, thì giữ được tổ chức. Thì ASEAN cũng vậy thôi. Thế đấy là một cái message mà như chị hỏi đó, tôi muốn nói lại. Cái message thứ hai đó là trong quan hệ quốc tế có một cái nhân tố rất quan trọng người ta ít nói đến, tức là nhân tố văn hóa. Thì phải hiểu cái văn hóa ứng xử của từng quốc gia, cái cách ứng xử của từng con người, của từng dân tộc, mà thích nghi với những văn hóa đó, làm sao cho nó
tạo một cái tương đồng về văn hóa thì mới có thể giữ cho cái tổ chức nó bền chặt được. Đấy là cái bài học thứ hai. Bài học thứ nhất là kết hợp lợi ích chung và lợi ích riêng. Bài học thứ hai là phải hiểu biết văn hóa. Cái bài học thứ ba đó là tôi rút ra là ASEAN là phải làm việc với thế giới bên ngoài chứ không thể đứng cô lập được. Thế nhưng mà làm việc như thế nào đó, nhưng mà đừng để cho các nước bên ngoài á sử dụng mình như một công cụ can thiệp vào công việc nội bộ của mình. Nếu mà mỗi nước lại đi nghe theo một cái nước nào khác thì nó lại sẽ phá hỏng cái lợi ích của các nước thành viên, thì nó sẽ khó khăn. Đấy là ba cái thông điệp mà tôi muốn chia sẻ. Đây là thông điệp cá nhân tôi thôi, nhưng mà đấy là qua công tác, qua làm việc cũng dài với ASEAN và nhìn trên thế giới, tôi rút ra được ba cái bài học đó. Thực ra thì tôi xin khẳng định mạnh mẽ một điều trước tiên đã, là cá nhân tôi chỉ là một cái nhân vật rất nhỏ trong cả một cái hệ thống rất lớn thôi. Cũng không, tự mình cũng còn gặp rất nhiều khó khăn về nhận thức thế giới, nhận thức đất nước mình. Nhưng mà thực tế cuộc sống nó dạy cho thế hệ chúng tôi, chứ không phải cá nhân tôi, rất là nhiều điều. Thì tôi nói ví dụ về kinh tế, thì trước đây là chúng tôi theo một cái chủ trương là tự cung tự cấp, tức là nói tiếng phổ thông về kinh tế, tức là theo đuổi một cái chính sách gọi là thay thế nhập khẩu, tức là tự mình phải sản xuất ra mọi thứ. Nhưng mà dần dần thì chúng tôi mới nhận thức ra là trên thế giới nó không hẳn như thế, mà nước nào muốn mạnh ấy, thì phải là mở cửa, phải đẩy mạnh cái xuất khẩu. Vì Việt Nam đổi mới trong cái thời kỳ mà những con rồng con hổ, trong đó có Singapore phát triển, và một trong nhân tố mà các nước đó phát triển là hướng mạnh ra xuất khẩu. Thế chúng tôi cũng học những cái bài học của các nước đi trước, rồi mình cũng áp dụng, thì rồi dần dần nó mới có thể phát triển được. Thế tóm lại tức là tôi lại nhắc lại cái câu của phương Đông là biết mình biết người, biết Việt Nam cần gì và biết thế giới đang thế nào, để cộng hai cái đó lại thì mới hành động được. Thế thì tôi cũng là một cái hạt cát nhỏ trong cái guồng máy đó, và chúng tôi đã đổi mới dưới cái quan điểm như vậy. So, coming to the point where you say you have to know yourself, were there times in your diplomatic career where you just felt tired, you just felt like burnt out perhaps, or just like at wit's end, and were there times when you felt like maybe this is not for you, or something else that you'd rather do? Because earlier as we spoke, you mentioned you like to be an architect, you're not trained in that, but so you have your own personal interests, you have things that you really like, and your whole career really seemed to be very challenging, because as you led the country together with your team, to engage the world. Were there times when you just felt, why was I doing this? Why am I doing this? Why don't I take a different path? Have you ever had that kind of situation? And then decide, yes, I need to go on, and what was it like for you to go through that process? Nói thực với chị là tôi cũng không có thời giờ để mà nghĩ đến những việc như vậy. Tại vì cái 30 năm vừa qua là 30 năm rất sôi động của Việt Nam. Hết việc nọ đến việc kia là phải giải quyết. Vấn đề này được giải quyết thì vấn đề kia lại nảy sinh. Thì tất cả cái quá trình nó rất là sôi động đấy, nó lôi cuốn chúng tôi vào cái guồng máy. Nhưng cũng không có lúc nào nghĩ là mệt, hoặc là mình có thể bỏ cuộc được. Thì hết việc nọ nó nảy sinh cái việc kia. Và cá nhân tôi đó thì cũng lại bị là giao rất nhiều nhiệm vụ, nó cứ thay đổi luôn luôn. Thành thử ra mình chưa kịp học cái này, nó lại có chuyện kia nó đòi hỏi, thì mình lại phải học mới.
thành ra mình cũng quên mất cái thời gian, quên mất cái mệt nhọc đi. Thì đấy là tình hình đất nước nó cũng rất nhiều vấn đề như vậy, và cá nhân mình cũng bị giao rất là nhiều việc khác nhau. Thành ra nó cũng tạo cho một cái thói quen là thích nghi với cái mới. Tôi nói chuyện cá nhân tôi nhá, thì thực sự ra tôi hiểu biết về Liên Xô Đông Âu thì nhiều, chứ tôi có hiểu biết gì các nước mà nói tiếng Anh đâu, các nước khu vực châu Á Thái Bình Dương hoặc là các nước lớn đâu, ngoài Liên Xô và một phần nào là Trung Quốc. Nhưng mà Mỹ tôi chả hiểu, châu Âu tôi cũng chả hiểu, Đông Nam Á tôi cũng chả hiểu. Thế thì bây giờ đùng một cái thì là lại khi Liên Xô sụp đổ thì tôi lại được giao nhiệm vụ là phụ trách quan hệ với các nước châu Á Thái Bình Dương. Thế là tôi phải học về ASEAN, học về các nước châu Á Thái Bình Dương, học về Nhật, xem nó là cái gì như thế nào. Thế đang làm châu Á Thái Bình Dương thì cái anh bạn tôi là một thứ trưởng ngoại giao phụ trách cái công việc châu Mỹ, thì anh ấy lại đột tử, tức là anh một thứ trưởng khác ấy, là ông ấy mất đi. Thế này tôi lại được giao cái nhiệm vụ phải lo cho cả quan hệ với Mỹ. Thế thì mình lại phải học về Mỹ, mình lại thay đổi. Hoặc là trước kia tôi làm về chính trị thì đùng cái thì là giao là làm cả kinh tế, thế lại phải học kinh tế, vân vân và vân vân. Thì cái cuộc sống nó quá sôi động, nó lôi cuốn mình. Và mình cũng quên mất mệt, mà cũng không có nghĩ là mình bỏ cuộc. Thế và chính qua cái quá trình đó mình trưởng thành lên. That's very interesting. So you never had the luxury of time to think No. and about what you really want. You just kept going for the sake of the country. Yeah. You just had to, right? This sense of for the sake of the country. I have to take on this role because this thing has happened or that has happened. I just got to keep going on. I just got to keep learning. Do you think it's something that is inborn in you, or or you had mentors, people that you looked up to, and the way they were leading, or they were leaders? How did you have that sense of responsibility for your country to keep going? Because you talk about it very naturally. You say you were just posted here and you could do it, and you were posted there and you have to do it, and something else came up and you just have to take it on and learn something new, learn language, learn about an entirely new country that you don't know about. Your mindset is you just have to keep going on. You didn't even think of, I could do something else. How do you have that sense of responsibility? Có lẽ là do cái tính cách gọi là cái tố chất trời cho thôi. Cái tính cách tự nhiên là ham việc. Bây giờ tôi nghỉ rồi 10 năm rồi, tôi vẫn rất là ham việc. Vì khi mình làm việc là mình còn là chứng tỏ mình đang sống. Mình không ham việc nữa thì coi như mình chết. Thế thì đây là cái thói quen từ khi rất là trẻ cho đến bây giờ. Cho đến bây giờ tôi nghỉ hưu 10 năm rồi, nhưng mà tôi không ngừng nghỉ. Tuần nào, ngày nào tôi cũng có việc. Cũng vẫn đi dạy học, đi tham gia những cái cuộc hội nghị, tất cả các thứ. Đấy là cái tính cách trời cho thôi. Và cũng cái nhận thức là chừng nào mình còn làm việc tức là mình sống. Thì đấy là cái suy nghĩ của tôi. So you have a very strong work ethic. You told me you teach diplomacy to the younger generation, the emerging leaders right now, not just in Vietnam, but also Singaporean students from the universities have come to speak to you and to talk to you. Do you think the difference in times, the times that you grew up in, where it was more turbulent, that it was an issue of survival, versus today, where people have choices? You've got a choice to move out, you've got a choice to do. Do you think it affects the work ethic of leaders? Thực ra cái thế hệ chúng tôi và cái thế hệ mới bây giờ nó có nhiều cái khác nhau lắm. Cái khác nhau thứ nhất là cái lượng thông tin. Thì chúng tôi là cái lượng thông tin kém hơn các thế hệ ngày nay rất nhiều. Cái thế hệ trẻ hiện nay họ có rất nhiều thông tin. Thì đấy là một cái khác.
Cái khác thứ hai đó là thế hệ chúng tôi á, thì không mạnh bạo lắm, tức là mạnh dạn có với xã hội đó. Nhưng mà còn cái thế hệ ngày nay đó thì các cháu rất là cởi mở, rất là mạnh dạn. Thì đấy là cái khác thứ hai. Nhưng mà cái khác thứ ba đó là thế hệ chúng tôi đó thì làm việc một cách nó chăm chỉ, nhưng mà rất là chậm, không năng động. Như thế hệ nay á thì lại rất năng động, rất nhanh, nhưng mà lại làm việc nó không có chu đáo. Thế thì hai cái thế hệ như vậy đó nó cần phải bổ sung cho nhau. Thì tôi đi dạy học ấy cũng cốt để mà làm sao bổ sung cho cái thiếu của cái thế hệ hiện nay. Và đồng thời tôi cũng lại qua đấy tôi học được những cái mà của thế hệ ngày nay nó mạnh. Thành ra là cái cuộc sống của cái dân tộc là sự nối tiếp các thế hệ. Và mỗi thế hệ nó có cái mặt mạnh nhưng mà cũng có mặt yếu. Thì cái thế hệ họ phải bổ sung cho thế hệ kia thì cái dân tộc đó mới mạnh được. Chứ tôi không theo quan điểm là cứ cái gì cũng chê của thế hệ hiện nay thôi. Mà quan điểm tôi là phải học cái thế hệ hiện nay. Thì chúng tôi cũng đang cố học. Ví dụ ngày xưa làm gì có computer thế này. Bây giờ chúng tôi già rồi nhưng vẫn phải dùng computer, dùng face, dùng các phương tiện hiện đại. Thì cái đó mình phải học. Nhưng mà mình thì có kinh nghiệm là làm việc nó thấu đáo hơn, kỹ càng hơn. Thì các cháu hiện nay thì tôi đi dạy các cháu là cái chuyện thứ hai, tức là làm gì nó cũng phải có bài bản, có chuyên nghiệp. Thế nhưng mà chúng tôi lại học được cái nhanh nhẹn của các thế hệ này. Those are really very sobering facts and reality that I think you have shared through your experience. So we come from the Institute for Societal Leadership in Singapore Management University. One of the key things we look at is what makes a societal leader, what makes someone a leader in society. To wrap up this interview, I'd like you to have your final words. What do you think are qualities that are important for any individual to step up and become a societal leader? Tôi thấy cái phẩm chất đầu tiên của nhà lãnh đạo ấy, là phải nhìn xa trông rộng, phải nhìn trước được những cái phát triển của tình hình để mà mình có cái định hướng để mà đối phó, ứng phó. Đấy là cái đầu tiên. Và cái điều này tôi học được ở ông Lý Quang Diệu. Thì như tôi đã nói với chị là tôi có dịp bồi đồng Lý Quang Diệu mỗi lần ông sang Việt Nam. Và tôi cũng được có nhiều dịp cùng với các nhà lãnh đạo khác gặp ông ở Singapore. Thì một cái ấn tượng mạnh nhất đối với tôi đó là ông Lý Quang Diệu, ông nhìn rất xa và trông rất rộng về nhiều mặt. Về quan hệ quốc tế, đặc biệt về phát triển kinh tế, ông có những tầm nhìn rất là xa. Đấy là cái chất lượng, cái phẩm chất đầu tiên của nhà lãnh đạo là nhìn xa trông rộng. Cái phẩm chất thứ hai mà tôi trông đợi ở các nhà lãnh đạo đó, tức là có một cái quyết tâm, quyết đoán, nhưng mà rất thận trọng. Đấy, nó lại phối hợp hai mặt. Tức là mình đã chọn cái mục tiêu đó là mình phải quyết tâm làm bằng được. Nhưng mà trong cái sự chọn lựa cái mục tiêu đó thì phải tính toán rất là nhiều mặt. Đấy là cái phẩm chất thứ hai. Cái phẩm chất thứ ba đó mà cá nhân tôi trông ở những nhà lãnh đạo là cái tấm gương, một cái cuộc sống trong sạch. Vì đã lãnh đạo tức là ngồi trên tất cả mọi người mà mình không là cái tấm gương sáng thì không dẫn dắt được người khác. Thì đấy là ba cái phẩm chất mà tôi nghĩ là một nhà lãnh đạo cần có. Cái này tôi học được ở các nhà lãnh đạo Việt Nam, cái thế hệ của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tôi rất may mắn là được trực tiếp phục vụ Chủ tịch Hồ Chí Minh với tư cách là phiên dịch tiếng Nga. Do đó nên là cũng được tiếp xúc với người rất là nhiều. Và ba cái phẩm chất cao quý mà tôi vừa nói đó là tôi được nhìn thấy trực tiếp, cảm nhận trực tiếp ở Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tức là nhìn xa trông rộng và quyết tâm thực hiện, và một cái cuộc sống rất là trong sáng. Thank you, Mr. Vu Quan, for
sharing with us, your experience and your insights on digital narratives of Asia. We really appreciate your time. Thank you. Tôi cũng rất là đánh giá cao là có dịp để trao đổi với các bạn và chia sẻ những cái suy nghĩ riêng của mình. Trong đó có những cái điều mà có thể chưa đáp ứng được, thế nhưng mà đấy là tất cả những cái điều thành thật mà tôi muốn chia sẻ.